Kính chào quý vị khán giả. Ở đây là một nơi rất xa nha, chứ không phải ở gần thành phố Hồ Chí Minh đâu. Đây là thị xã, đây là thị trấn Hai Riêng, thuộc huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Hôm nay thì Colorman mời quý vị các bạn cùng theo chân Colorman để đến thăm nhà của một cái chị, mà có thể nói là chị này rất là nổi tiếng nha. Chị Liễu, chị tên là Liễu, tên đầy đủ là gì đó mình không nhớ, mình chỉ nhớ là chị Liễu. Thì mình biết chị này là thông qua một cái người em, bạn đó bạn tên là bạn tên là Phi, và bạn là có một cái thương hiệu, bạn start up, bạn khởi nghiệp với một cái sản phẩm gọi là bò một nắng muối kiến vàng Phú Yên cậu Ba Phi. Đó thì cái bạn Phi này là cũng xưa là nhân viên của mình, bây giờ bạn ra làm riêng. Bạn nói anh có về Phú Yên anh ghé cái chỗ Sông Hinh anh quay cái cách mà họ làm bò một nắng, họ ướp như thế nào rồi ăn rồi nướng ăn thử ở đây ngon lắm. Thì sáng hôm nay trên đường đi thì mình tranh thủ mình ghé. Đây là nhà của chị. Đó. Không biết phải chị. Dạ anh chào. Ồ chị Liễu hả? Dạ thưa em, cho em hỏi chị Liễu là chị nào? Đây là chị Liễu ạ. Chị Liễu hả? Dạ. Chị Phi có giới thiệu em tới đây, nói là ghé thăm chị chơi nè, với lại nhờ chị coi giới thiệu cái gì đó, cái bò một nắng nè. Ủa, đây là giới thiệu, đây là sản phẩm bò một nắng. Trước mắt là mình phải dùng bằng thịt bò, bò cỏ đây. Đấy. Bò là mình phải dùng thanh bò hoặc là đùi bò. Đấy. Thì làm bò một nắng nó mới ngon, nó mới mềm. Đây là mình pha chế đây, mình cắt. Đây là từ từ là đây mình cắt. Của cái bò này là ở đâu thì thân bò hả? Đây là thanh bò. Đây là thanh bò nha. Thanh bò thì làm bò một nắng nó mới là mềm và ngọt và thơm. Vì là thịt bò một nắng là mình được cắt hơi dày một tí. Thì khi nước nó mới ngọt. Đây là trong con bò là mình dùng cái đây là con thanh nha. Con thanh bò. Trời, thịt nó tươi rói luôn ta ơi, ngon quá à. Nhưng mà cái sản phẩm của Thúy Liễu đây là làm bằng bò đồng bào. Đó. Bò đồng bào là ở trên vùng đồng bào nuôi hả? Được chăn dắt thả, có nghĩa là thả ở ngoài đồng mấy chục hecta vậy đó. Rồi sáng là người ta đồng bào người ta lùa ra. Chiều là có khi là con bò tự về, có khi là người ra đuổi về. Đó. Đây cái thịt của nó là đây. Cái thịt của nó ăn rất là ngon. Một là nó mềm, hai là nó thơm. Cái mềm là phần thứ hai là nó thơm lắm. Nó thơm cỏ, người ta gọi là bò thơm bơ á. Thì những cái bò chăn công nghiệp thì không bao giờ là có được thơm bơ được. Vậy là bò này là bò họ tự thả từ đúng rồi, trong thiên nhiên luôn hả chị? Ở thiên nhiên thì nó mới có mùi thơm bơ được. Đó. Nó là đây. Đấy, mình cắt ra như vậy. Xong rồi. Ôi bò tươi rồi rói luôn. Bò này. Rồi mới cho nhân viên ướp xong rồi ra phơi. Đó. Đây là giờ bỏ vào rồi. Mình phải cắt nó vừa mỏng giống vậy luôn hả chị? Đúng đều rồi. Tay vậy luôn hả? Đó, nó phải đều. Nó đặc biệt của nó là cắt phải đều, miếng nào cũng đều, đùi dày ngang nhau. Cái to nhỏ là không nói, nhưng mà đùi dày là ngang nhau. Chứ không là có miếng dày miếng mỏng, thấy chưa? Đây. Đây những miếng thịt heo ra, thịt bò đây. Đó, thấy chưa? Đó, rất là đẹp. Màu cắt chị canh được nó được, vì là chị quen tay mà. Miếng như vậy là khoảng bao nhiêu lạng chị nắm được không? Nó không có cỡ, vì là có những miếng như tùy con bò lớn nhỏ nữa. Con bò lớn cái thanh nó sẽ lớn này, con bò nhỏ cái thanh nó nhỏ, hiểu không? Thì nó không là biết được là không canh được là nó là mấy gram. Những cái thân bò này là con này lớn hay nhỏ chị? Con đây là lớn á, con đây bà đục tơ lớn. Nó lớn. Sáng nay người ta đặt nhiều. Đặt nhiều cho nên mình làm bò lớn hơn chút. Cái thân đó là cái này phải không chị? Đúng rồi, đây là thân của nó. Cái sớ nó lớn là tức là nó là bò lớn. Không, cái độ lớn của nó này. Cái này hả? Đấy, này là lớn. Còn có những con thì nó nhỏ hơn, cái thanh nó nhỏ hơn chút, cái lưng nó nhỏ. Đúng không? Con đây là nó mập. Cái thun nạc lưng đó phải không? Đúng rồi, cái thun nạc lưng. Đó. Rất là ngon. Nó thơm mà nó mềm. Mà cái màu của nó thấy không? Nó rất là thơm. Khi nướng lên sao rồi đây. Đây cái miếng thịt bò nó rói thì nó tươi rồi rói. Nó có cái độ trong nữa. Đó. Đấy, ngon không?
Đó, miếng thịt bò nè. Rồi cắt xong là có nhân viên người thợ cắt nhẹ nhàng quá. Đó. Cái này mình vô mình cắt cho nó bấy nhầy quá. Đâu một là nó quen. Đấy, quen miếng nào phải đều đó, thấy chưa? Đó. Phá chết luôn. Em cắt cũng được nhưng mà trúng tay á, do không quen cái thịt nó mềm nè. Rồi mình canh không khéo một cái, liếc một cái là vô tay liền. Là vô tay liền, thấy chưa? Rất là ngon. Vô tay là có tiết bò luôn. Bò mà trộn với tiết người. Đâu, làm ngờ đấy, tiết tay là chuyện thường nè. Ở vùng này hình như có mình chị làm mà hả? Đâu chứ đâu có nhiều người làm hả? Cũng có những chỗ khác làm, nhưng mà riêng đặc sản của Phú Yên á, bò ấy, thì là chủ yếu là cái bò cỏ thì nó mới ngon. Còn ở chỗ nào cũng có bò nuôi công nghiệp, nhưng mà riêng chị á thì chị không có làm bò công nghiệp mà chỉ làm bò cỏ không. Cho nên bò rất là ngon. Nhưng mà nếu vậy thì bò cỏ đâu có nhiều đâu, làm sao mà chị... Ở trong đồng có chứ, không nhiều thì nó không có nhiều lắm, nhưng mà đủ cho chị một ngày một con hoặc là ngày 2 con. Đồng bào người ta nuôi là họ không phải như mình, họ nuôi một con đâu, mà người ta nuôi cứ nuôi mẹ xong để ra con rồi cứ để ra mít vậy đó. Người ta không cũng như không nuôi kiểu công nghiệp, nhưng mà cũng có nhiều là lý do bò đồng bào thì người ta để năm một. Bò mình là 2 năm một con, bò đồng bào là 1 năm một con. Nó để rất là dày. Như vậy thì nếu mà giống như Phi nó hợp tác với chị, làm sao mà đủ cung ứng trên Sài Gòn ta? Em thấy người ta mua nhiều lắm luôn á. Đúng rồi. Phi là mới làm ăn với chị đây, nhưng mà do cái nguồn bò đây ấy là nó thơm bơ này, nó ngon này, nó ngọt này. Thành thử là Phi bắt đầu bán, nhưng mà bán rất là chạy. Có thể là Phi bắt đầu mới lấy mà bán gặp 5 gặp 6 những cái người mà đã lấy của chị 4-5 năm á. Chị cứ khen giỏi. Nói là sao mà nhưng mà cái hàng sản phẩm đây nói thẳng ra là cái bò cỏ nó mềm, nó ngon, nó thơm. Cho nên là cái miệng của mình ăn á là biết liền. Như những cái chỗ khác nó khác biệt. Nói với các em là nó khác biệt với những bò khác là thế này. Riêng cái bò đồng bào đây là ví dụ như ướp gia vị thì ai cũng ướp gia vị hết. Nhưng mà cái khi mà ướp gia vị nó gồm cái gì vậy? Gia vị của nó là đây. Cái xả này chị nói thì đây là xả, đây là xả đồng bào nha. Tất cả đều làm về đồng bào. Đây, cái nguyên liệu của nó đây. Bây giờ mình ướp đó là trồng bằng thiên nhiên. Xả là được trồng trong rừng. Mà cũng lượng làm thì không có nhiều, tại đồng bào người ta thôi. Đó, còn tỏi á thì là mua ở chợ về hành. Ớt đây là cũng ớt của đồng bào này. Đó. Ớt đây là cũng ớt của đồng bào trồng. Nó còn có một loại ớt xiêm nữa, ớt xiêm nhỏ nữa. Mình ướp bằng đài ớt xiêm. Ớt đây là được trồng trên rừng, đặc biệt của nó là không một chất hóa học nào. Nó là từ con chim nó ăn trái này rồi nó nhả hạt ra là nó tự mọc ở trên rừng. Đây em. Em thử coi nó cay nó. Thôi nó cay, rất là cay. Thơm. Nó cay thì nhiều ớt cay nhưng mà nó thơm, rất thơm nha. Để coi nó cay hơn nào nha. Đó, đây ớt xiêm, đây là ớt. Không, ăn này trước. Rồi. Này nó ngọt ngọt, cũng cay. Nhưng mà em ăn qua ớt xiêm thì em phải nhăn. Đấy, ăn ớt xiêm chưa? Dạ chưa. Ăn vào đây. Coi là làng nha, chịu không nấu, nó thơm nữa. Chịu nấu không? Quá cay, thơm, đúng không? Cay nhưng mà thơm. Nó rất là thơm đây. Đây là giờ chịu không nấu. Chết thằng nhỏ luôn. Đây giờ mình ướp gia vị nha. Nước đây. Dạ không sao. Uống sữa. Cay uống sữa. Đúng rồi, cay uống sữa. Giờ bắt đầu mình mới bỏ gia vị vào. Ồ, nhìn cái rổ ớt đã quá không ơi. Đó. Dạ. Bây giờ chị nghiêng thang. Cái này bao nhiêu ký thăng vậy chị? Đó. Cái đây ha. Cái đây là lúc nãy là chị làm 4 ký thăng đây. 4 ký hả? Có người đặt cho chị 4 ký. Rồi 4 kg mà ớt nè. Vậy nhưng mà ăn vô không có cay lắm đâu nha. Không, đây ớt đây là ớt cũng vừa làm màu đẹp nữa. Đó. Mình có chị muốn ai mà ăn cay nhiều ấy là chị sẽ
bỏ thêm ớt hiểm á, ớt xiêm đó. Còn mà cái ớt đỏ đây thì nó không có cay lắm. Thí dụ giờ em đặt chị làm riêng cho em được không? Được, chị làm ở đây là đều theo yêu cầu, đặt theo yêu cầu. Đặt ví dụ như bò một nắng của Coleman. Đó, mà siêu cay, bò siêu cay. Rồi, như Phi ấy là đều là làm theo đặt không nha. Theo yêu cầu. Đó. Rồi cậu Ba Phi gặp mà đụng với cậu Hai nè. Đó. Cậu Ba Phi là đặt theo yêu cầu, bò phải ngon, chất lượng, là phải lấy thanh, lấy bọ. Là riêng cậu Ba Phi đó. Đây giờ mình ướp một tí xong ấy là đây. Làm siêu cay. Ướp một tí xong là cỡ 40 phút nha, là mình đi phơi nha. Đó, ướp xong đó. 40 phút là mình đi phơi ra. Siêu cay. Đây là mình ướp theo yêu cầu. Đẹp quá. Đó. Là rất là ngon. Thấy không? Cái màu rất là ngon. Cái cay dã man mà bò dẻo nè. Đấy, thấy không? Bò rất là dẻo. Đặc biệt của nó một cái thế này nữa là đây, không có nước. Đây, riêng bò đồng bào mình đã ướp xong không có nước, không có tí nước nào. Nhưng mà nó rất ngọt. Đó, quý khách mà ra ngoài chợ mà mua ký bò mà để về ướp nước rất là nhiều. Nhưng mà đặc biệt của mình đã không có một chút nước nào, không nơi lá một chút nào đó. Nó khác biệt của cái bò đồng bào như vậy. Còn nếu mình mua bất cứ ở chỗ nào mà mua ở chợ về, bò chợ về là ướp ra nước rất là nhiều. Đó, bò đây mới ngon là ngon cái chỗ đó. Khác biệt chỗ khác là cái chỗ đó. Nhưng mà ăn vô thì nó vẫn có rất là juicy, nó vẫn rất là nước rất nhiều. Rồi cái đây là đặc biệt là thế này. Khi mà ăn á là nó có hậu, người ta gọi có hậu là gì? Những cái bò một nắng chỗ khác á, cái bò khác thì ướp gia vị thì ai cũng ướp gia vị. Nhưng mà khi ăn hết gia vị nó không có hậu, là có những cái bò nó tanh tanh. Nhưng mà riêng cái bò của Phú Yên, Sông Hân đây ấy, cái bò một nắng Thúy Liễu đây là nhà sản xuất đây là dùng cái bò cỏ không. Cho nên là mình nhai xong khi hết gia vị rồi thì nó thơm, nó ngọt của bò mà mùi thơm của bơ nha. Khi mà mùi thơm của bơ, nãy giờ chị có nói mùi bơ, mùi bơ có nghĩa là cái con bò không, con bò đấy ấy, là nó có cái mùi thơm của nó. Bơ là bê hả? Không phải là bê là bơ, mà có nghĩa cái mùi thơm của nó, có nghĩa là cái tên của nó là thơm bơ, cái mùi thơm của nó như vậy á, là mình cứ gọi là vì nhiều hương ở đây có những người ra chợ hỏi là Liễu ơi bò này có thơm bơ không? Là có nghĩa là không phải là nó có bơ nha, không phải là có bơ, mà cái bò mùi thơm bơ, có nghĩa người ta đặt cho cái tên khác biệt giữa bò tộc, bò đồng bào với lại bò công nghiệp là như vậy đó. Cái bò công nghiệp là không nghe cái mùi thơm bơ, mà bò đồng bào là nghe mùi thơm bơ, chứ không phải là mình trét bơ vào đây gọi là thơm bơ nha. Thử cái mùi bò thử rồi thơm. Rồi vậy ha. Chị cứ trộn đi, trộn lâu lâu nhìn nó hấp dẫn lắm, cái màu sắc rồi nó đẹp rất là đẹp. Cái màu ớt. Rồi chắc tức này mốt phải đặt hàng chị một cái loại là bò một nắng siêu cay. Siêu cay rồi, đồ cay bao nhiêu là chị làm hết. Hoặc là có như chị thường chị làm cho Hà Nội thì lại không cay cơ. Không cay là chị lại phải dùng ớt chuông á, chị ướp. Có tiêu không chị? Cái này có tiêu không? Không, đặc biệt. Không có tiêu hả? Không, bò thì nó không có dùng tiêu rồi. Là không dùng tiêu. Bò không làm dùng tiêu. Nhưng mà ví dụ tiêu có thể ướp được không? Chưa biết. Ý là mình ướp cũng được nhưng mà nó không hợp. Tiêu là hợp với dòng cá với lại heo thôi. Chứ còn bò thì ít. Chỉ có thế này, bò là cái tiêu xanh ấy là mình bỏ vào là bò ngâm mắm, như là Ba Phi hôm trước là hay đặt ấy, là có nghĩa là bò ngâm mắm là mình làm hủ, luộc lên. Nhưng mà giờ là hết hàng rồi, vừa rồi mới gửi cho Phi mấy chục ký hết không. Đã dùng bằng luộc lên, bò luộc lên ngâm mắm. Làm cho quán, trời ơi, mình có cái quán trên kia. Mà quán đó là ăn cái bò của Phi rất là thích nè. Mà phải biết nướng nha, cái này nướng không khéo là nó lại không ngon, nó khô queo à. Đúng rồi, nó phải nướng. Không chút xíu nữa xong rồi cái này mình phơi xong rồi mình nướng ha. Đúng rồi, phơi xong mình nướng. Nướng xong mình ăn ha. Ăn thử. Rồi cái này là xong rồi ha chị? Xong rồi đó. Đừng ha. Giờ mình đi phơi ha. Đấy, ướp xong rồi giờ bắt đầu đưa đi phơi ha. Thì gia vị ở đây là cái này là gì? Bột nêm hả chị? Đúng rồi, mọi thứ. Bột nêm, bột ngọt, đường, đúng không? Muối. Chà, vậy là 21 là mình sẽ gửi xuống cho chị là cái bột nêm của Coleman nè.
bột ngọt, muối rồi tất cả mọi thứ Collaman hết, nguyên liệu của Collaman hết. Đúng rồi. Đúng không? Làm ra một cái sản phẩm mà đặc trưng riêng luôn. Giận quá. Chứ đây lạnh. Đó, chị cứ trộn lâu lâu một chút cho nó đẹp. Có bao tay không, cho anh mượn cái bao tay với. Bri giờ chú. Chị để cái ngày đó em trộn cái cho nó vui. Xong mình sẽ chuyển cảnh qua bên kia mình phơi. Ồ, phía sau cũng có bò kìa. Đó, nó kêu kìa. Bò đấy. Cái bò cái đó của mình hả Rày? Cái đó của mình hay bò đây mai thịt nó đó. Mai làm thịt đó. Sáng thịt mai không? thịt đó hả? Ồ. Sáng thịt không hết. Là bò này chủ yếu là mình nuôi để làm thịt luôn. Cái mình Không, bò chị mua về đó. Bò đồng bào. Chị mua về để thịt đó. Cái này mình trộn sao chị em nhé. Đấy em cứ trộn dưới lên thôi. Trộn dưới. Trộn. Rồi. Đấy em trộn đây. Trời ơi, tôi nhìn cái ớt này tôi thấy tôi đã sợ rồi mà chỉ nó chưa cay thôi. Không, cái ớt đây nó có ớt cay, bò ớt xiêm nhiều thì nó cay, còn ớt đây nó không cay. Đấy chị thường chị ướp như vậy đó mà vô cho Ba Phi đó. Rồi mai mốt em sẽ gửi gì ớt xiêm của em. Về ớt là em có một đống ớt đó. Trời ơi, ớt ở dưới nè. Có thấm không? Ớt đây là ở thơm thôi cho nó không có loài cay, có loài không cay. Không, nó cũng cay á. Cái này. Nó cũng cay, nãy em ăn thử cũng cay nhưng mà nó vẫn chịu được. Còn cái ớt xiêm tí nào mình phơi cái nắng vào ấy, nó táp nó thì nhả ớt ra hết. Nó chỉ ngấm một ít trong đó thôi. Chụp với con. Nè. Nhìn thấy ngon hả bà con ha? Trời ơi, thấy đơn giản vậy thôi nhưng mà khó công thức. Cái này là ngon hay không là do cái ướp á. Đúng rồi. Mà ướp cái này là mình thấy chị không có cân gì hết trơn á, mà chị tự xử luôn. Tức là nhà phải cái tay phải chính xác lắm. Không giờ là quen rồi. Đúng không gì? 1 ký là bao nhiêu là phải tính. Đúng rồi. Dạ, thôi cái này là đó là bí quyết rồi, nhưng mà đó. Bà con, nhưng mà cái quan trọng nhất là bà con bác mình thấy nè, cái bò nó rất là tươi. Mình cũng lấy làm lạ, hôm trước mình ăn mình cũng lấy cái bò của Ba Phi ở quán á, ăn khách rất là thích luôn. Đó, xong rồi cái mình nói ủa sao bò đâu mà tươi quá, hôm nay sẵn dịp đi lên thì cho bà con bác thấy. Đó, bà con bác có thể ăn trực tiếp, trải nghiệm trực tiếp tại Maestro Kitchen. Đó, 40 Trần Trọng Cung, phường Tân Thuận Đông, quận 7. Hoặc là bà con bác có thể đến các siêu thị của Collaman đều có bán. Đều có phân phối cái sản phẩm này của cậu Ba Phi, Hòn Một Nắng. Nhưng mà cậu Ba Phi là hợp tác với chị Liễu. Đó. Thì bây giờ có người làm ngon thì mình có những bạn sản xuất tốt, bán tốt. Rồi, bây giờ tiếp tục mình phơi hả chị? Đúng rồi, giờ mình đi phơi ha. Dạ, rồi mình đi phơi. Phơi thì xong cái chút xíu sau khi nó ấy là mình ăn. Đây, giờ đặc biệt mình phơi là thấy không? Bò đồng bào mình phơi cùng cách đồng bào đó. Thấy những cái rá, có nghĩa là những cái sàn phơi bằng tre nha. Đó. Cái đây là được làm bằng cái trật của cái vỏ của tre nha. Đây, cái chai. Cái này mình phơ, cái này nó giống như cái ấy bánh tráng hả? Đúng rồi, giống như sàn bánh tráng đó. Đúng rồi. Cứ để vậy hả chị? Đúng rồi, mình cứ phơi vậy ra. Ôi ôi. Đấy mình ướp xong là nhân viên đây. Không làm cái kiểu này mà ăn mới ngon nè. Đúng rồi. Cho nên làm là thủ công chứ không có làm đầy trà. Làm cho nên nhiều lúc là làm không kịp để cho Phi bán ấy. Là nhiều lúc cũng không có trực tiếp là điền mong vốn cô, nhưng mà cũng mong vốn Gia Linh trong đó. Là sao mẹ em làm không kịp hàng cho anh bán, mà thật ra Phi nó bán quá giỏi, quá chạy, mà hàng nó ngon thì nó mới bán được vậy, chứ cùng mừng. Ba Phi là bán Ba Phi bò Một Nắng muối kiến vàng cậu Ba Phi. Còn cái muối kiến là lát nữa mình ăn, mình nướng là mình sang với muối kiến đúng không? Đúng rồi, cái đấy thì tí nào mình giờ phơi, tí nào mình nướng xong là mình phải chấm với muối kiến vàng cơ. Mà tí là đỉnh luôn. Trời ơi, nhìn hấp dẫn quá. Hôm nay nắng hơi ít, phơi hơi lâu chút xíu. Đó. Trời ơi, cái này xui cho khách nào lấy 5 cái miếng này nha. miếng này mà con nào ăn là cay xé họng là nhớ là Collaman làm cái này đó. Chị có phải người đồng bào không?
Không, chị là người Cưng nhưng mà chị Trời ơi, chị tổ chức cái này luôn, nguyên cái làng đây chắc vui lắm á. đây chị kể cho nghe là nguyên nhân mà chị làm ra cái bò một nắng đây nha. Là ngày xưa là chị là dân mua bán bò thôi, chị là trẻ bò. Xong rồi quá trình là bán bò là dân ở đây thì người ta khổ, đồng bào người ta khổ, người ta chỉ ăn những cái thứ rẻ. Xong rồi là những cái thứ rẻ, còn những cái thứ mà ngon ngon thế này ấy thì nó bị ớ. Thì chị mới vô đồng bào, chị mới thấy là người ta là mỗi lần cúng á, ở đây là có cái phong tục là đồng bào cúng là người ta đập bò ra cúng, thì người ta còn người ta mới cắt ra, người ta phơi, người ta sâu vô que phơi, là mình mới thấy vậy, mình mới về học theo. Học theo làm như của người ta thì mình chỉ ướp sơ sơ như đồng bào vậy thôi. Không có mà ngon quá. Nó dính vô này. Thấy không, cái miếng thịt rất là dẻo. Một tí này nha, giờ nắng Phú Yên ấy, một tí nữa nắng vô nó xé miếng thịt vào rất là dẻo, mà lại bay lên mùi thơm. Lại cứ nói tới là bay lên mùi thơm, thơm bò của bò cỏ. Ở đây người ta cứ gọi là cái mùi thơm bơ đó. Thơm bơ là giống như là bơ, như là cái mùi đặc trưng đó, chứ không phải là cái mùi bơ, mà có nghĩa là thơm bơ. Bơ là giống như là để nói là nó còn ngây thơ, nó còn nó tinh khôi á, nó còn thơm cái mùi đó, mùi bò cỏ. Rồi mà người ta đặt cho là mùi thơm bơ đó. Rồi chắc là mình sẽ được khép lại cái video này ở đây để cho chút xíu nó tiếp tục chờ nắng. Chờ nắng chắc cũng phải chờ, trung bình mình chờ mấy tiếng gì? Không. Nếu mà nắng lớn thì mình chờ khoảng 4 tiếng. 4 tiếng. Mình nói là 4 tiếng. Đã phơi được 4 hoặc 5 tiếng, 5 tiếng. Trung bình là phải 4-5 tiếng. Còn hôm nay trời ui này phải có khi 6-7 tiếng. Rồi, thì xin được khép lại video này ở đây, là hẹn gặp lại quý bà con cô bác ở một cái phần mình nghĩ là tất cả chúng ta đều chờ đợi. Làm gì làm cuối cùng cũng ăn. Ăn mà mình cũng đang muốn thử cái muối kiến vàng. Ngon quá. Chào tạm biệt quý khán giả nha.